Nếu chỉ nhìn bản đồ Đông Nam Á tổng thể, nhiều người sẽ nghĩ Campuchia có biển thì cứ thế mà ra biển, chẳng ai cản được. Nhưng khi zoom thật kỹ, khi soi thật kỹ khu vực biên giới Thái Lan, Campuchia, đặc biệt là đoạn giáp tỉnh Chad của Thái Lan, bạn sẽ thấy một câu chuyện địa lý rất khác thường ở đây. Ở đây tỉnh Chad không rộng, không đông dân nhưng nó lại nằm đúng chỗ và thế là đủ để tạo ra một nút chặn chiến lược đối với Campuchia. Tỉnh Chad ở đâu và tỉnh này đang chặn Campuchia ra biển như thế nào? Chad là một tỉnh nằm ở phía nam của Thái Lan. Tỉnh này thì giáp với Campuchia và tất nhiên nó có phần nhìn thẳng ra vịnh Thái Lan. Điều đặc biệt là hình dạng của tỉnh này, dài theo trục Bắc Nam nhưng rất hẹp theo chiều Đông Tây. Đây là một trong những tỉnh nhỏ nhất của Thái Lan với diện tích chưa đầy 3.000 km² và dân số thì cũng chỉ hơn 200.000 người mà thôi. Thủ phủ của tỉnh cùng tên có tên là Chad. Ở cái đoạn hẹp nhất giống như một cái bàn tay đỡ ra ở phía ngoài và chìa ra biển thì cái giải đất ven biển của tỉnh Chad chỉ rộng vài chục km². Thậm chí có nơi nhìn bản đồ cảm giác nó giống như một lưỡi dao mỏng thò ra biển. Nhưng chính giải đất mỏng này lại nằm giữa lãnh thổ của Campuchia, cụ thể là tỉnh Ko Công của Campuchia và mặt hướng ra biển của Campuchia. Nói đơn giản như thế này, nếu mà không có tỉnh Chad thì tỉnh Ko Công của Campuchia sẽ thông thẳng ra vịnh Thái Lan. Nhưng mà tỉnh Chad đã xuất hiện đúng ở vị trí này và Campuchia đã bị chặn mất một hướng tiếp giáp biển đầy tiềm năng. Campuchia vẫn có biển như là có ở chỗ khác và họ không thể mở rộng bờ biển ở hướng này mà buộc phải dồn toàn bộ cửa ngõ biển về phía quanh Sihanouk View, Kampot và tỉnh Kép. Tỉnh Chad lúc này giống như một cái then cửa, không khóa hết nhưng khóa đúng chỗ hiểm mà Campuchia cần phải có. Và cái giải đất mỏng của tỉnh Chad khiến Campuchia mất thêm lựa chọn cảng biển ở một khu vực rất nhạy cảm, không thể phân tán rủi ro nếu một khu vực ven biển gặp vấn đề. Và Campuchia cũng mất đi một không gian chiến lược trên vịnh Thái Lan, đặc biệt nơi mà Thái Lan đang sở hữu những tuyến hàng hải quan trọng. Không chỉ có vậy, điểm mấu chốt của tỉnh Chad không chỉ nằm ở việc nó là một giải đất ven biển mỏng ngăn Campuchia tiếp cận biển mà còn nằm ở chỗ khi giữ được giải đất này, Thái Lan sẽ mặc nhiên kiểm soát luôn toàn bộ hệ thống đảo nằm ngoài khơi trước tỉnh Chad. Trên bản đồ, đất liền và đảo ở đây không tách rời mà tạo thành một chỉnh thể liền mạch về mặt không gian kiểm soát biển. Theo mặt logic thì các đảo ngoài khơi thường, tất nhiên đấy chỉ là thường thôi, thường thuộc về quốc gia sở hữu bờ biển gần nhất. Và vì tỉnh Chad này là lãnh thổ của Thái Lan nên những đảo trực diện trước mặt tỉnh này cũng thuộc về Thái Lan luôn. Trong đó nổi bật nhất là Koh Chang và Koh Kut. Đây không phải là những hòn đảo nhỏ vô danh mà nó là những hòn đảo lớn và cực kỳ quan trọng. Nó có vị trí an ngữ rất rõ ràng trên vịnh Thái Lan. Nói một cách đơn giản, giữ được Chad cũng là giữ được cửa sổ ra biển, giữ được lối ra biển và kéo theo là giữ các hòn đảo đứng chắn trước cửa sổ đó. Nếu mà nhìn từ trên cao, tức là nhìn ở trên bản đồ, thì chúng ta có thể hình dung cấu trúc kiểm soát của Thái Lan ở khu vực này gồm có hai lớp. Lớp trong đất liền đó là Chad, nơi đặt các tuyến giao thông, dân cư và hậu phương. Lớp ngoài đó là những chuỗi đảo như là đảo Koh Chang, đảo Koh Kut, đóng vai trò tiền tiêu ngoài khơi. Những đảo này không nằm quá xa bờ nhưng cũng không quá gần để trở nên vô nghĩa. Chúng tạo thành những chốt gác tự nhiên, che chắn và kiểm soát toàn bộ vùng ven biển của vịnh Thái Lan. Về mặt chiến lược, những đảo này cũng là những điểm neo ngoài khơi. Từ đây Thái Lan có thể triển khai những hoạt động quan sát, tuần tra, neo đậu tàu thuyền và mở rộng vùng kiểm soát thực tế trên biển. Khi có đảo, đường bờ biển không còn dừng lại ở mép đất liền mà được kéo ra hàng chục km. Điều đó biến vùng biển trước mặt Chad từ một vùng biển mở trở thành một không gian nửa khép kín, nơi Thái Lan nắm lợi thế địa hình rất rõ ràng. Sự khác biệt với Campuchia cũng thể hiện khá rõ ở điểm này. Campuchia có biển nhưng bờ biển ngắn và ít đảo án ngữ ở những vị trí quan trọng. Trong khi đó, phía Thái Lan, giải đất Chad kết hợp với những hòn đảo kia tạo thành một tam giác kiểm soát biển rất chặt chẽ. Hướng này của Campuchia vì thế không chỉ bị chặn trên đất liền mà còn bị che trên mặt biển bởi hệ thống đảo của Thái Lan. Chính vì vậy, dù diện tích nhỏ và dân số không lớn, tỉnh Chad của Thái Lan lại có giá trị vượt xa quy mô của nó. Giải đất mỏng này cộng với những chuỗi đảo ngoài khơi đặt đúng vị trí, giúp tỉnh Chad trở thành một bàn đạp lý tưởng để kiểm soát vùng biển ven bờ. Không cần hạm đội lớn hay những căn cứ đồ sộ, chỉ riêng cấu trúc địa lý ở đây với dãy đảo liên hoàn và một dải đất hẹp ven biển cũng đủ để tạo thế chủ động lâu dài cho Thái Lan ở khu vực vịnh này. Một vấn đề nữa được đặt ra đó là tỉnh này đã thuộc về Thái Lan từ bao giờ và liệu có phải là một mảnh đất lịch sử hay không? Trước hết thì phải nói rõ một điều rất quan trọng. Chad không phải là một tỉnh được tạo ra theo kiểu thiết kế hành chính hiện đại, mà đúng hơn, nó là phần đất còn lại mà Siem, tức Thái Lan ngày nay, giữ được
khi ranh giới quốc gia ở bán đảo Đông Dương được xác lập vào đầu thế kỷ 20. Về mặt tự nhiên thì toàn bộ khu vực Đông Nam Thái Lan và Tây Nam Campuchia vốn là một nơi liên tục. Ở đây có một dải núi thấp và rừng rậm chạy dọc biên giới. Phía Nam mở thẳng ra vịnh Thái Lan, còn đường bờ biển thì không hề thẳng tắp mà bị chia cắt bởi vô số những vịnh nhỏ, đầm phá và các đảo ven bờ. Trong thời tiền hiện đại, không tồn tại khái niệm biên giới rõ ràng như ngày nay, không tồn tại khái niệm đâu là Campuchia, đâu là Thái Lan, cực kỳ rạch ròi. Thực tế đây là vùng đất đi lại, buôn bán, đánh cá, lúc thì chịu ảnh hưởng của Siem, tức là Thái Lan ngày xưa, lúc thì nghiêng về phía Chân Lạp, tiền thân của Campuchia bây giờ, và phần lớn thời gian là một vùng đệm với quyền kiểm soát mềm, không có ranh giới chính xác. Nói cách khác, Chad không phải là một tỉnh được vẽ ra có chủ ý, mà là phần đất Siem giữ lại được khi những đường biên giới hiện đại được bắt đầu xác lập. Và đường biên giới hiện đại thì được xác lập khi nào? Đó là bước ngoặt mang tính quyết định vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, khi mà Pháp đã kiểm soát toàn bộ Đông Dương thuộc Pháp, gồm cả Campuchia và Siem, tức Thái Lan, buộc phải bước vào những cuộc đàm phán sinh tử về lãnh thổ. Trong các hiệp ước Pháp-Siem, đặc biệt giai đoạn 1904-1907, nguyên tắc vạch biên giới được đặt ra rất rõ ràng. Đó là ưu tiên dãy núi, lưu vực sông và đường phân thủy để tạo ra các ranh giới liền mạch, dễ quản lý và dễ kiểm soát quân sự. Tuy nhiên, vấn đề lớn nảy sinh ở khu vực của Koh Kong Campuchia bây giờ và Chad Thái Lan hiện nay. Đây là nơi địa hình núi chạy sát ra tận biển, khiến việc vẽ một đường biên đẹp và hợp lý gần như là không thể. Kết quả là một sự thỏa hiệp rất điển hình trong thời thuộc địa. Pháp muốn giữ Koh Kong cho Campuchia để đảm bảo nước này có một ở khu vực ven biển phía Tây Nam, trong khi Siem bằng mọi giá phải giữ được một dải đất ven biển ở đây để không bị dồn vào thế mất cửa ra biển. Đường biên giới cuối cùng được vẽ ôm theo sườn núi, khiến tỉnh Koh Kong vẫn thuộc về Campuchia, nhưng một dải đất ven biển rất mỏng lại nằm trong tay của người Siem. Chính từ sự thỏa hiệp đó, Chad xuất hiện trên bản đồ với hình dạng dài, hẹp, mỏng manh giống như một lưỡi dao. Một câu hỏi được đặt ra đó là vì sao mà người Pháp không cố gắng tranh đấu đến cùng cho Campuchia để Campuchia có đường ra biển ở đây mà vẫn nhường cho Siem một đoạn ngắn như vậy? Thì câu trả lời nằm ở những tính toán rất thực dụng. Thứ nhất, về địa hình, dải ven biển phía đông tỉnh Koh Kong của Campuchia lúc đó chủ yếu là rừng rậm, đầm lầy, giao thông cực kỳ khó khăn và gần như không có giá trị kinh tế đáng kể trong mắt chính quyền thuộc địa. Pháp không mặn mà đánh đổi thêm lãnh thổ hay gây căng thẳng với Siem chỉ để đổi lấy một bờ biển khó khai thác. Thứ hai, Pháp cũng không muốn kích động Siem quá mức. Trong bàn cờ khu vực, Siem vẫn là một vùng đệm quan trọng giữa các thế lực thuộc địa. Đẩy Siem vào thế bị bóp nghẹt hoàn toàn về không gian biển có thể khiến căng thẳng leo thang vượt tầm kiểm soát. Giữ cho Siem một cửa biển phía đông là cách để duy trì thế cân bằng, vừa đủ áp lực nhưng không đến mức đẩy đối phương vào đường cùng. Và thứ ba cũng rất quan trọng, đó là tư duy vẽ biên giới thời thuộc địa. Khi đó ưu tiên hàng đầu không phải là hệ quả địa chính trị lâu dài. Người ta không nghĩ cho người bản địa, không nghĩ cho người Siem, không nghĩ cho người Khmer, mà là vẽ biên giới phải là dễ vẽ, dễ quản lý và ít tốn chi phí nhất có thể. Không ai nghĩ rằng hơn 100 năm sau, chính dải đất mỏng này lại trở thành một điểm nghẽn chiến lược, ảnh hưởng sâu sắc đến không gian ven biển của Campuchia. Sau khi đường biên giới đã được xác lập trên giấy tờ, địa lý tự nhiên gần như cũng khóa cứng hình dạng của tỉnh Chad. Dãy núi ở phía Campuchia chạy sát biên giới, đồng bằng thì hẹp, còn bờ biển bị chia cắt bởi núi, rừng và đảo. Điều này khiến tỉnh Chad không thể mở rộng sang phía Campuchia, còn Campuchia cũng không thể lách được hướng ra biển. Một khi biên giới đã vẽ xong, nó trở nên ổn định và tồn tại nguyên vẹn cho tới tận ngày nay. Chính dải đất mỏng này đã tạo ra tác động rất lớn đối với Campuchia. Nó chặn hướng ra biển, khiến toàn bộ chiến lược biển của Campuchia phải dồn về một hướng hẹp hơn ở phía quanh Kampot, Kép và Sihanouk View. Điều này làm giảm khả năng phân tán cảng biển, giảm độ linh hoạt về không gian hải quân và vận tải. Campuchia không bị mất biển nhưng bị khóa bớt sự lựa chọn của mình. Và trong tình trạng hiện nay, bị khóa lựa chọn đôi khi còn nguy hiểm hơn là mất lãnh thổ. Tóm lại, tỉnh Chad thuộc về Thái Lan không phải là một cái âm mưu nào đó, mà đó là kết quả của địa hình, của lịch sử thuộc địa và những thỏa hiệp rất thực dụng cách đây hơn một thế kỷ. Nhưng trớ trêu ở chỗ, chính phần đất tưởng như nhỏ bé và ít giá trị ấy lại trở thành một nơi lý tưởng đối với Thái Lan, âm thầm định hình không gian biển và chiến lược khu vực cho đến tận ngày nay. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.